quý vị và các bạn, tác giả Đỗ Tấn Khánh sinh ra và lớn lên ở Bình Định, đến với Kon Tum từ những năm thập niên 90. Sau hơn 30 năm gắn bó đối với Kon Tum, anh dành một tình yêu rất lớn. Anh đã khắc họa rõ nét, chi tiết những nét đẹp đặc sắc về quê hương Kon Tum qua những tác phẩm âm nhạc. Một trong số đó phải kể đến ca khúc Đắp La và Nỗi Nhớ. Tác phẩm sau khi hoàn thiện đã nhanh chóng chạm đến trái tim độc giả bởi những ca từ mộc mạc, giản dị và gần gũi, truyền cảm hứng, khiến chúng ta thêm yêu đất và người Kon Tum. Dòng sông Đắp La, một phong cảnh tuyệt đẹp mà thiên nhiên đã ban tặng cho đồng bào các dân tộc Kon Tum và là nguồn cảm hứng bất tận cho giới văn nghệ sĩ khi đã một lần đặt chân đến nơi này. Và dòng sông thơ mộng, đẹp đẽ ấy là miền nhớ của những người con xa quê. Với Đắp La đã có biết bao nhà thơ, nhạc sĩ gửi gắm tâm sự qua những tác phẩm, ca khúc. Nhưng có lẽ ấn tượng nhiều hơn cả là tác phẩm Đắp La và Nỗi Nhớ của tác giả Đỗ Tấn Khánh. Ca khúc này được tác giả ấp ủ sau nhiều năm và chính thức chấp bút vào năm 2009. Tác phẩm mình sáng tác vào năm 2009 á. Thời điểm đó thì mình cũng những ngày mình có thể mình chạy xuống dưới Kon Tum, mình hay ra bờ sông Đắp La mình ngắm, và cảm thấy là cái dòng sông rất là đẹp và cái huyền thoại của nó nữa, và nó có đặc điểm là dòng sông chảy ngược, và cái dòng sông nó ôm quanh cái thị hồ đó có vẫn là thị xã, nhìn rất là đẹp và ấn tượng. Và sau này về trên thì mình có ngồi nói chuyện với cô Hải là mình rất thích dòng sông Đắp La và muốn viết gì về một cái ca khúc, là cô Hải sẽ đem ra cho mình một bài thơ Đắp La Nỗi Nhớ, và về mình đã viết ca khúc đấy. Điều đặc biệt của ca khúc này xuất phát từ thơ để phổ nhạc. Đắp La và Nỗi Nhớ là bài thơ nói về tình yêu đôi lứa sánh bước bên nhau hạnh phúc nhưng phải chia xa. Bức tranh tình yêu được đặt trong bối cảnh đó thật sự làm rung động bao con tim, và tác giả Đỗ Tấn Khánh đã viết nên ca khúc Đắp La và Nỗi Nhớ bằng cảm xúc mộc mạc, trong trẻo khi anh bắt gặp ý thơ của tác giả Lê Thị Hải. Tiếng hát của ca sĩ Ngọc Hương đã chắp cánh cho bài hát bay lên. Với quãng âm thanh rộng, chắc khỏe nhưng không kém phần mượt mà, trong sáng của Ngọc Hương, bài hát được chú ý ngay từ những nốt nhạc đầu tiên. Chẳng biết bao giờ dòng sông ấy có tên cho em đi xa, bỗng bồi hồi chợt nhớ câu hát anh trao trên bến chiều ngập dâng. Con tim dại khờ thổn thức mà thuyền qua, để bóng nhìn dài em thầm gọi đắp trắng, hay tại trời đầy nắng con nước trôi, lời thì thầm sâu nặng của tình yêu ngày mới bắt bao giờ vụt tắt.
sống như đời trải mãi đắp lời, sống như đời trải mãi đắp lời. Với ca khúc Đắk La và Nỗi Nhớ, tác giả Đỗ Tấn Khánh đã chọn giai điệu hòa thanh nhẹ nhàng, giàu chất tự sự. Thấp thoáng là giai điệu dân ca Tây Nguyên lúc ẩn, lúc hiện, làm cho bài hát thêm phần thi vị, hấp dẫn người nghe. Đắk La và Nỗi Nhớ nói lên tình cảm của tác giả với dòng sông Đắk La, là điểm nhấn cho thị xã Kon Tum lúc bấy giờ, là nơi hò hẹn, lứa đôi, vừa là nơi giao thương kết nối, khiến cho bao người đi qua nơi đây đều vấn vương nhung nhớ. Với chất giọng tenno trong sáng và giàu cảm xúc, ca sĩ Ngọc Hương thể hiện trọn vẹn ca khúc với đầy đủ cung bậc tự hào thương nhớ. Khi mà được nhạc sĩ Đỗ Tấn Khánh giao bài hát Đắk La và Nỗi Nhớ cho Ngọc Hương thì khi mà Ngọc Hương bỏ bài á, thì với cái giai điệu là xì lô và những cái ca từ rất là mộc mạc và đi vào lòng người, cho nên là khi mà bỏ bài thì Ngọc Hương cái cảm xúc bắt đầu là nó dần dần nó thấm với cái ca khúc mà Ngọc Hương nhận. Khi mà vô cái điệp khúc á, nó lên một cao trào là y như là một người con tâm bắt đầu là đi xa chẳng hạn ha, nỗi nhớ Kon Tum bắt đầu trào dâng thì kêu là Đắk La ơi, dòng sông có từ bao giờ. Thì chính con sông Đắk La này á, là một cái con sông mà nó gắn bó rất là nhiều với người dân Kon Tum. Cho nên là Ngọc Hương khi mà hát ca khúc này á, thì cũng có rất là nhiều cảm xúc, tại vì bản thân mình cũng sinh ra và lớn lên tại mảnh đất Kon Tum. Khi mình biết ca khúc này thì mình cũng đã tập cho một số bạn thể hiện ca khúc này rồi, cũng giọng nam có, giọng nữ có, nhưng mà mình cảm thấy nó chưa ưng ý lắm á, vì nó chưa lột tả được hết cái hồn của ca khúc á. Mình sẽ nên mình có ý mình tìm cái giọng ca nó phù hợp, thứ nhất là phù hợp và giọng ca nó có chất giọng nó khỏe tí để thể hiện sâu sắc được cái ca khúc này. Mình qua tìm hiểu thì mình mới chọn ca sĩ Ngọc Hương để thể hiện ca khúc Đắk La và Nỗi Nhớ. Và nói chung là giọng của Ngọc Hương rất là ok để thể hiện ca khúc này. Đắk La và Nỗi Nhớ của tác giả Đỗ Tấn Khánh khắc sâu tình người, tình yêu của người đi và người ở lại. Sau bao cách xa, bao thăng trầm, mỗi khi người Kon Tum lại về với quê hương như lòng mẹ, dòng sông như tình cha nuôi chúng ta lớn từ bao đời. Và trong ca khúc này, một lần nữa Đắk La lại xuất hiện như một biểu trưng cao đẹp của người dân Kon Tum. Khi mà được nghe qua cái tác phẩm này, thì bản thân tôi là thấy là với cái ca từ nó rất là nhẹ nhàng, sâu lắng. Nhạc sĩ đã biết cách là thể hiện ra, truyền tải đến người nghe một cái thông điệp là nó cái bài hát này nó đơn giản thôi, nhưng người ta ai nghe qua là cảm nhận được cái dòng sông Đắk La, nó đặc biệt là một con sông chảy ngược. Rồi cái tình yêu ở trong cái tác phẩm này, thứ nhất là nghe qua thì có vẻ như là tình yêu của trai gái, nhưng mà khi mà chúng ta nghe hết cái ca khúc là chúng ta thấy đó là một cái tình yêu quê hương, tình yêu vẻ đẹp của dòng sông, vẻ đẹp của cái mảnh đất mà nơi mà nhạc sĩ sinh sống.
Đối với nhạc sĩ Đỗ Tấn Khánh thì đã cảm nhận được từ những cái tình cảm qua ca từ của nhà thơ nên sử dụng những cái giai điệu, những cái tiết tấu nó chân chất, êm nhẹ, dễ đi vào lòng người, nó thể hiện được cái cảm xúc của nhà thơ, nhưng mà cũng mang được cái bản tính của nhạc sĩ là người hiền hòa, dễ mến, chân thật, cho nên trong sáng tác cũng thật là nhẹ nhàng, tình cảm như cái bài Đắk La và Nỗi Nhớ. Dòng sông Đắk La không chỉ là nỗi nhớ của những người con xa quê, mà còn là niềm tự hào của những người đang được sống ở vùng đất này. Bởi thế, không chỉ có tác phẩm được phổ thơ của nhà thơ Lê Thị Hải được nhiều người lắng nghe, đón đợi, mà còn nhiều bài hát được phổ thơ rất hay được công chúng đón nhận và có tiếng vang lớn. Yeah.